Ok, chào mừng anh em đến với channel của Tư Hậu Gaming nha. Chắc anh em đang xem video thì cũng đã biết rằng Naraka là tựa game Battle Royale phong cách kiếm hiệp vừa ra mắt gần đây, đang ngày càng hot và có rất nhiều game thủ tham gia vào tựa game sinh tồn này. Tuy nhiên, đây là tựa game có sự kết hợp của rất nhiều yếu tố mà anh em có thể bắt gặp trong các tựa game khác như là hệ thống nhân vật, kỹ năng, vật phẩm, trang bị cũng như là ngọc. Điều này có thể gây khó khăn cho một số anh em khi bước đầu tìm hiểu và tham gia vào con đường hành tẩu giang hồ trong Naraka. Vì thế, trong video này mình sẽ hệ thống lại tất cả những gì cơ bản nhất để anh em nắm rõ và khi bắt đầu trải nghiệm game nhé. Và mình chắc chắn rằng đây sẽ là hành trang khá là đầy đủ để giúp anh em phát triển sau này đấy. Và anh em lưu ý giúp mình, đây là video cơ bản dành cho các anh em newbie nha. Nếu anh em đã nắm rõ cái nội dung này thì cũng đừng vội tắt video mà hãy ủng hộ mình một like, một subscribe nhé. Vì sau video này sẽ là một loạt những video nâng cao hơn về game đấy nhá. Ok, giờ thì intro nào. Đầu tiên, để nắm rõ các thông tin về Naraka thì mình khuyên anh em mới chơi nên chuyển sang tiếng Việt để đỡ bị sốc thông tin, mặc dù có một số dịch thuật hơi khó hiểu một chút. Và anh em đừng bỏ qua phần hướng dẫn của nhà phát hành khi vừa vào game. Nếu anh em nào có lỡ bỏ qua thì anh em có thể chọn chế độ chơi và chọn phần hướng dẫn thao tác cũng như là hướng dẫn nâng cao để thực hành và xem lại các cơ chế trong game nha. Ngoài ra, trong quá trình chơi game, khi nào anh em không hiểu bất cứ vấn đề gì về thao tác cũng như là các loại ngọc thì anh em có thể ấn phím F2 bất cứ lúc nào để tham khảo lại. Tin mình đi, phím F2 này sẽ giúp anh em khá là nhiều khi mới chơi game đấy. Đầu tiên là về tướng. Khi mới bắt đầu game, anh em sẽ có những tướng cơ bản như sau, và một số tướng bắt buộc anh em phải mở khóa bằng xu cổ là tiền trong game, hoặc là bằng vàng là tiền mà anh em nạp vào. Nhưng anh em yên tâm nhé, xu cổ không quá khó kiếm đâu, và hầu hết các tướng yêu cầu mở khóa sẽ là các tướng mới ra mắt. Mỗi tướng sẽ có tổng cộng là 2 kỹ năng, bao gồm kỹ năng F có thời gian hồi được tính bằng giây, và kỹ năng V anh em chỉ được sử dụng khi đã đủ nộ. Điểm nộ này sẽ được hồi theo thời gian và sẽ tăng nhanh khi anh em gây sát thương hoặc nhận sát thương trong game. Mỗi kỹ năng F và V sẽ có 3 phiên bản khác nhau, có hiệu ứng khác nhau để anh em lựa chọn, và anh em chỉ được lựa chọn một phiên bản cho mỗi kỹ năng. Các kỹ năng này được các game thủ gọi theo một cách dễ nhớ lần lượt là F1, F2, F3 và V1, V2, V3. Cơ chế này khiến cho việc ngoài xây dựng chất tướng riêng biệt thì game còn xây dựng theo phong cách chơi của game thủ. Tuy nhiên, các phiên bản kỹ năng lúc vừa vào sẽ bị khóa, và để mở khóa thì anh em phải hoàn thành nhiệm vụ tại phần tu hành để tăng thông thạo tướng lên cấp 2. Đừng lo, các nhiệm vụ này ở cấp độ đầu không quá khó. Phần này mình sẽ đề xuất các anh em mới chơi nên sử dụng các vị tướng như là Vabening, Helmet, Thiên Hải hoặc Yotohime. Kế tiếp là về vũ khí. Trong game được chia làm 2 loại vũ khí, đó là vũ khí cận chiến và vũ khí tầm xa. Vũ khí tầm xa bao gồm 7 loại vũ khí như là nỏ, súng hỏa mai, pháo, súng ngũ nhãn, thề tên khó hiểu vậy, cung, pháo hỏa tiễn và súng phun lửa. Tuy nhiên, pháo hỏa tiễn và súng phun lửa chỉ có thể được tìm thấy trong hầm thính anh em nha. Về vũ khí cận chiến thì bao gồm 6 vũ khí như là trường kiếm, katana hay còn gọi là thái đao, đại đao, thương, dao găm và vạn nhận luân. Anh em có thể gọi cái này là cây cưa hoặc cây khoan gì cũng được. Trong đó, vạn nhận luân thì anh em chỉ có thể tìm được trong hầm thính. Và đương nhiên mỗi vũ khí thì sẽ có cách đánh và đặc trưng khác nhau. Để nói rõ thì rất là dài nên mình hẹn anh em ở video sau nhé. Về vũ khí thì mình đề xuất cho các anh em newbie nên dùng đó là đại đao và kiếm dài. Tuy nhiên anh em nên tập sử dụng hết tất cả các vũ khí để hiểu rõ hơn về cơ chế đòn đánh. Và nếu chỉ sử dụng 1 hoặc 2 vũ khí thì chắc gì khi mở bụi anh em sẽ ra vũ khí anh em cần. Tiếp theo là về cơ chế ngọc ngoài game, hay còn được gọi là thiên phú hoặc là ngọc talent. Các ngọc này khi trang bị sẽ cộng các chỉ số cho nhân vật như là thể lực, thời gian hồi nộ, khoảng cách móc giây và tỷ lệ may mắn, vân vân. Lúc đầu các ô ngọc sẽ bị khóa, anh em chỉ có thể mở khóa bằng cách chơi game để up level tài khoản trong game. Ngọc sẽ được chia ra làm 4 nhóm, mỗi nhóm gồm 6 viên, tổng cộng anh em có thể sử dụng 24 viên ngọc cho một bản ngọc. Và mỗi nhóm ngọc sẽ có tổng cộng là 5 loại ngọc khác nhau, cộng các chỉ số khác nhau để anh em lựa chọn, và chỉ có thể mở khóa bằng xu cổ. Ngoài ra mỗi ngọc sẽ có cấp độ riêng, để đạt chỉ số tối đa của viên ngọc đó thì anh em phải nâng cấp lên cấp 5 bằng xu cổ. Bản ngọc đề xuất cho anh em mới chơi đó là ngọc đỏ hồi thể lực, ngọc xanh lá giới hạn thể lực, ngọc tím giảm thể lực tiêu hao, ngọc xanh dương giảm thời gian hồi chiêu F. Đối với bản ngọc này sẽ giúp anh em có nhiều thể lực hơn để dùng né, chạy trốn trong combat cũng như là tối ưu hóa thời gian sử dụng chiêu F trong trận nha. Tổng thiệt hại cho full bộ ngọc này đó là 38.000 xu cổ nha. Sau đây là các chế độ của game.
Đầu tiên là chế độ sinh tồn xếp hạng. Đây là chế độ cày xếp hạng theo mùa của game và sẽ chia làm hai bảng khác nhau, đó là rank solo và rank trios, tức là team 3 người. Trong chế độ sinh tồn 3 người, anh em không được phép sử dụng trùng tướng trong cùng một đội. Ngoài ra thì trong chế độ này anh em có khả năng sẽ bắt gặp rồng. Anh em có thể kiểm tra bằng cách khi hàng chờ còn 30 giây, nếu có rồng xuất hiện trên bầu trời thì trận đó có rồng. Yêu cầu để anh em tiêu diệt rồng đó là phải đạt top 1 và 3 thành viên đều còn sống. Khi đối đầu với rồng, anh em phải dùng đòn đỏ chính xác để tiêu diệt. Và lưu ý, nếu anh em sử dụng đòn đỏ trượt quá nhiều thì rồng cũng sẽ bỏ đi đấy. Chế độ tiếp theo đó là chế độ sinh tồn thường. Đây là chế độ có cách chơi tương tự như trên nhưng sẽ không ảnh hưởng bởi xếp hạng, không có rồng và anh em có thể chọn trùng tướng với nhau trong cùng một team. Chế độ thí luyện vô hạn. Chế độ này sẽ có 16 người trong cùng một khu vực giới hạn và có tất cả các vũ khí, giáp ở mức độ tím. Anh em sẽ phải chiến đấu liên tục và tìm ra top 3 người có nhiều điểm nhất. Chế độ này cực kỳ thích hợp để làm nhiệm vụ ngày, nhiệm vụ tu hành và khởi động tay chân trước khi vào chế độ xếp hạng. Chế độ đại hội luận võ. Đây là chế độ mới được cập nhật gần đây, cũng bao gồm 16 người nhưng sẽ được chia thành 8 cặp đấu solo và loại dần cho đến cuối trận. Trong chế độ này anh em chỉ có thể chọn một vũ khí, một tướng và không được sử dụng kỹ năng V. Tướng và vũ khí anh em chọn ở trận trước sẽ bị khóa ở trận sau cho đến khi anh em vào trận chung kết. Tại trận chung kết, anh em sẽ được chọn 3 tướng cùng 3 vũ khí khác nhau, bao gồm các tướng đã bị khóa trước đó và đấu trận BO3 tranh giải vô địch. Cuối cùng là chế độ luyện tập tự do. Đây là nơi anh em có thể thử nghiệm các combo, các loại ngọc và tập đánh với boss. Sau đây là cơ chế về các vật phẩm ngọc trong game. Các vật phẩm trong game anh em sẽ nhận được qua việc mở bụi. Các loại bụi có phẩm chất theo thứ tự tăng dần như sau: xanh, xanh lá, vàng. Các bụi vàng, bụi xanh lá sẽ được sinh ra ở vị trí cố định nhưng có thể sẽ hoán đổi phẩm chất ngẫu nhiên ở mỗi game khác nhau. Sau đây mời anh em tham khảo bản đồ vị trí của các bụi. Vũ khí trong game cũng có các phẩm chất theo thứ tự tăng dần từ trắng, xanh dương, tím, vàng. Phẩm chất càng cao thì sát thương gây ra và độ bền càng cao. Tương tự với vũ khí, giáp có phẩm chất càng cao thì trữ lượng giáp càng nhiều. Chúng ta cần làm rõ một vấn đề ở đây, đó là giáp chỉ góp phần giúp anh em chống lại sát thương trước khi mất máu chứ không tăng chỉ số phòng thủ của nhân vật nhé. Một số anh em khi mới chơi có thể nhầm lẫn giữa cửa hàng và thính. Anh em để ý cửa hàng sẽ có ký hiệu màu vàng và thính sẽ có ký hiệu màu cam và có thời gian xuất hiện nhé. Khi đến cửa hàng, anh em có thể sử dụng tiền có được trong trận để mua các vật phẩm cần thiết, mở túi đồ hoặc thử vận may bằng cách roll ngọc. Giáp máu trong Naraka có hai loại, đó là to và nhỏ. Giáp máu nhỏ sẽ hồi 250 điểm và giáp máu to sẽ hồi 500 điểm. Đối với giáp thì anh em cứ nhớ là giáp nhỏ sẽ hồi 1 nấc và giáp lớn sẽ hồi 2 nấc. Móc là một vũ khí khá là đặc biệt trong Naraka, giúp anh em có thể di chuyển linh động hơn, tiếp cận đối thủ nhanh hơn. Khi ngắm trúng đối thủ thì móc còn gây hiệu ứng chón nhẹ giúp đồng đội có thể dùng sát thương. Và cũng móc chỉ mất đi khi anh em thực hiện móc thành công, nên mình khuyến khích khi chơi anh em hãy móc thật nhiều và móc thật chuẩn xác nhé. Khi vũ khí anh em hết độ bền, đối với vũ khí cận chiến thì sẽ gây ít sát thương hơn. Đối với vũ khí tầm xa thì anh em sẽ không thể sử dụng tiếp được nữa, nên việc anh em cần làm bây giờ đó là sử dụng hộp vũ khí để sửa. Khi bắt đầu game, anh em sẽ bị khóa túi đồ, túi vũ khí cũng như là ô ngọc. Anh em có thể mở các ô khóa này bằng cách nhặt các ô mở tại các bụi hoặc mua tại cửa hàng với giá 2.000 vàng. Ở đây mình xin gợi ý anh em thứ tự mở ưu tiên như sau. Đầu tiên là ô ngọc để tối đa chỉ số. Sau đó là mở túi đồ để có thể mang nhiều giáp và móc giúp anh em bền bỉ hơn trong combat. Kế tiếp là túi vũ khí chỉ nên mở đủ dùng và ưu tiên tiền cho giáp máu. Ngọc trong game có rất nhiều loại ngọc bao gồm cho từng loại vũ khí, ngọc hiệu ứng cho nhân vật. Để nói hết thì mình sẽ nói trong một video chi tiết khác nhé. Anh em có thể ấn F2 để tham khảo phần ngọc. Tuy nhiên có một số ngọc phổ biến mà anh em có thể gặp ngay khi vào game, đó là ngọc cộng chỉ số. Các loại ngọc này sẽ bao gồm ngọc thủ tầm xa, ngọc thủ cần chiến, ngọc tấn công, ngọc máu. Mỗi loại ngọc sẽ có các phẩm chất như giáp và vũ khí. Càng cao thì chỉ số cộng thêm càng nhiều. Tuy nhiên chúng cũng có mức giới hạn cho chỉ số cộng thêm nên đừng dùng dư nhé.
Mình xin đề xuất anh em nên dành 2 đến 3 ô ngọc cho thủ cận chiến, vì hầu hết các sát thương trong game đều đến từ vũ khí cận chiến. Một số anh em thường hay sử dụng rất nhiều ngọc tấn công nên đôi khi chỉ cần 2 đòn xanh của đại đao là anh em có thể bay màu rồi. Trong Naraka có tổng cộng là 7 bo hay còn gọi là ám vật và sẽ thu dần trong 25 phút của trận đấu. Sau khi bo 7 khép hoàn toàn thì thời gian trong game sẽ còn lại là 10 giây. Trong 10 giây nếu có nhiều hơn một team hay một cá nhân còn sống thì sẽ được xét là đồng hạng. Sau khi bo 1 thu vào thì trên bản đồ sẽ xuất hiện vị trí của thính. Trong đó có giáp máu vũ khí để chiến đấu nên anh em nhớ chiếm lấy cho mình và đồng đội những vật phẩm cần thiết để nâng cao sức mạnh bản thân và cả đội nha. Có một số điều mà anh em cần lưu ý, đó là từ bo 1 đến khi bo 3 khép lại, khi ở ngoài bo thì anh em vẫn có thể hồi máu. Tuy nhiên có một số thay đổi gần đây của nhà phát hành là khi thanh độc tố bên trên đầy thì anh em sẽ không thể hồi máu nữa. Và sau khi bo 3 khép lại hoàn toàn thì anh em mặc định không thể hồi máu ngoài bo. Nên hãy nhớ để ý điều này và chọn vị trí combat nha. Trong chế độ 3 người sẽ có thêm một lần hồi sinh trước khi bo 1 khép lại và cho phép anh em và đồng đội có cơ hội để làm lại cuộc đời. Và đương nhiên là sau khi bo 1 khép lại thì dù anh em có sử dụng hoa hồi sinh hay chưa thì vẫn mất cơ hội đấy nha. Để kiểm tra xem còn hoa hay không thì anh em có thể nhìn vào góc dưới. Sau khi nhân vật của anh em bị hạ gục thì sẽ hóa thành xác ở dạng có thể cứu bởi đồng đội. Nếu còn hoa hồi sinh thì lúc này vật phẩm trong người anh em sẽ mất đi một phần, thay vì kẻ địch có thể thấy toàn bộ vật phẩm của anh em để loot khi mà anh em không còn hoa hồi sinh. Sau 5 giây khi bị hạ gục, anh em có thể hóa thành dạng linh hồn và hồi sinh tại đài sen có đánh dấu trên bản đồ. Nhớ sau khi xuất hồn anh em phải làm một hành động, đó là đánh dấu đối thủ bằng chuột sữa, sau đó mới tìm đến đài sen để hồi sinh nha. Điều này sẽ giúp anh em có được vũ khí và giáp trắng sau khi hồi sinh. Còn nếu không thì anh em sẽ phải rất khổ sở khi không có gì trên người đấy. Và đương nhiên là sau khi bị hạ gục lần thứ 2 mà không có đồng đội cứu thì xin vĩnh biệt Galot game lại thôi. Để nâng cao tối đa trải nghiệm thì Naraka có những tương tác môi trường rất là thú vị mà mình cá chắc sẽ giúp anh em rất nhiều khi biết tận dụng. Đối với cây thì anh em có thể dùng móc để ẩn náu, chạy trốn hoặc quan sát kẻ địch từ trên cao. Tuy nhiên không phải cây nào cũng leo lên được vào phút tầm nhìn nên anh em cần chú ý chọn những cây to khỏe, nhiều lá và có thể móc vào nha. Bụi cỏ tím thì khá là thân thuộc đối với các anh em đã từng chơi qua tựa game như là Liên Minh. Khi anh em đánh bụi dùng hành động ngồi, mặc định là phím C thì sẽ giúp anh em ẩn thân khỏi kẻ địch. Nếu ngồi trong bụi đủ lâu thì anh em sẽ gần như là tàng hình, khiến kẻ địch rất khó thấy nếu không kiểm tra bằng đòn đánh. Khi đến miếu, nếu miếu còn phát sáng thì anh em có thể sẽ có 2 đến 3 lần dùng hành động cầu nguyện hoặc hello để nhận được vật phẩm. Sau đây là bản đồ mà anh em có thể tìm thấy miếu. Trong game có 2 loại trái cây mà anh em có thể bắt gặp trên đường, đó là trái salad màu đỏ tăng phòng thủ và trái lê vàng tăng tấn công. Anh em có thể dùng cả 2 trái cùng lúc, nhưng nếu cùng loại thì sẽ không cộng dồn. Đối với đom đóm thì sẽ giúp anh em hồi 50% nộ của kỹ năng V. Anh em sẽ ít bắt gặp đom đóm khi vào thời tiết ban ngày và sẽ xuất hiện nhiều hơn vào ban đêm. Ngoài ra thì còn có bộ công anh giúp anh em có hiệu ứng di chuyển không phát ra tiếng động. Lúc mới chơi game mình còn tưởng đây là lỗi bị lag mất tiếng cơ. Sau đây là bản đồ vị trí các loại cây cỏ côn trùng mà mình kể trên, các bạn tham khảo nha. Trên bản đồ anh em có thể bắt gặp các biểu tượng của nỏ công thành. Chúng thường nằm ở một vị thế cao. Một số nỏ có thể di chuyển được trên từng ray. Anh em có thể dùng nỏ để gây một lượng sát thương lớn cho địch. Nhưng chú ý đối với các nỏ trên cao, khi địch tới gần sẽ không thể bắn được nữa. Và anh em hãy nhớ là nhặt thật nhiều hộp vũ khí để sửa chữa khi nỏ hết đạn nếu muốn cắm trại ở đây nha. Tại khu vực Xâm La Cốc anh em có thể bắt gặp rất nhiều nấm. Khi tấn công vào thì chúng sẽ phun ra một lượng lớn khí độc, gây hiệu ứng nhiễm độc cho những ai trong phạm vi. Độc sẽ gây sát thương trực tiếp vào máu theo thời gian. Vị tướng Kurumi có thể dùng kỹ năng F để giải độc, nên nếu trong đội của anh em có Kurumi thì nên nhớ tận dụng lợi thế này. Tại các khu vực như là thành Sedacha, chùa, bãi thuyền thường có sự xuất hiện của các biển hiệu và đèn. Anh em chú ý là đừng dùng móc di chuyển ngang và đánh chúng nếu không muốn bị như vậy. Vì em có nơi anh thì không. Xin vĩnh biệt cô.
Tại thành Sriracha có một bánh xe ở khu vực giữa, anh em có thể bắn vào thùng gỗ ở dưới bánh xe để kích hoạt. Nó sẽ gây một lượng sát thương lớn cho những ai bị bánh xe này lăn qua. Đầu tiên thì nhiệm vụ trong game là nguồn tiền lớn nhất mà anh em có thể nhận được cho một ván đấu để mua các vật phẩm cần thiết tại cửa hàng. Đối với chế độ solo thì tiền sẽ được tính cho một cá nhân và giá vật phẩm cửa hàng sẽ khá rẻ. Đối với chế độ triad thì một nhiệm vụ hoàn thành sẽ được cộng tiền cho tất cả các thành viên trong đội. Ví dụ khi hoàn thành nhiệm vụ truy kích thì cả đội sẽ nhận được tổng cộng là 18.000 tiền, mỗi thành viên sẽ giữ lấy 6.000. Nhiệm vụ đầu tiên chúng ta có thể bắt gặp đó là nhiệm vụ cầu phúc. Nhiệm vụ này yêu cầu anh em phải gõ vào chuông 3 lần bằng vũ khí. Mẹo để làm nhiệm vụ này nhanh và an toàn là anh em có thể dùng vũ khí tầm xa để bắn vào chuông. Tuy nhiên một số vị trí thì chuông sẽ bị khuất và không thể hoàn thành bằng vũ khí tầm xa như chiếc chuông tại bãi thuyền ma này. Đối với nhiệm vụ tế bái thì anh em hãy đến miếu được chỉ định trong nhiệm vụ và thực hiện hoàn thành 2 lần cầu nguyện nhé. Giá trị cho một lần hoàn thành đó là tiền và vật phẩm có được khi cầu nguyện nên hãy thật thần tâm nha. Mẹ để làm nhanh nhiệm vụ này thì anh em hãy dùng hành động hello của nhân vật thay vì cầu nguyện. Nhiệm vụ tầm bảo, nhiệm vụ này rất là đơn giản, anh em hãy đến vị trí được chỉ định và mở rương. Ngoài tiền có được từ nhiệm vụ thì đôi khi còn có rất nhiều thứ giá trị trong hòm đấy. Nhiệm vụ truy kích hộ vệ. Đây có thể nói là nhiệm vụ khó nhất và phần thưởng lớn nhất. Nhiệm vụ này có cơ chế cho cả hai đội. Nếu anh em nhận nhiệm vụ truy kích một thành viên của địch thì đối phương sẽ có nhiệm vụ hộ vệ bảo vệ thành viên đó với phần thưởng là tương tự. Đội truy kích sẽ thấy được vị trí của đội kia trên bản đồ có ký hiệu là màu đỏ. Ngược lại, đội có nhiệm vụ hộ vệ sẽ có gợi ý về uy hiếp, tức là sự áp sát của đội đi săn đối với thành viên cần được bảo vệ. Truy kích được tính là thành công nếu người được đánh dấu bị hạ gục. Nếu thời gian truy kích hết hoặc đội nhận nhiệm vụ truy kích bị hạ gục thì đồng nghĩa là đội có nhiệm vụ hộ vệ đã hoàn thành nhiệm vụ và nhận được phần thưởng tương tự. Có một điều đặc biệt là đối với đội nhận nhiệm vụ thì sẽ không thể nhận thêm bất cứ nhiệm vụ nào, nhưng đội bị truy kích thì có thể nhận thêm được một nhiệm vụ khác. Trong quá trình hành tẩu san hô thì anh em có thể có cơ hội nhận được chìa khóa từ bụi hoặc hạ gục thiềm thừ, hay còn gọi theo kiểu dân gian đó là con cóc. Con cóc này sẽ được xuất hiện ngẫu nhiên trên bản đồ. Sau khi hạ gục cóc thì anh em có thể nhận được chìa khóa. Lúc này anh em sẽ được báo vị trí hầm trên bản đồ. Hãy xem ký hiệu trên chìa khóa và cùng đồng đội đến đúng vị trí hầm báo để mở và giành lấy những vật phẩm quý hiếm nha. Trong hầm đôi khi sẽ xuất hiện một tượng ban phúc. Nếu kích hoạt tượng thì sẽ có hiệu ứng áp dụng cho toàn bản đồ như là giảm giá cửa hàng. Anh em chú ý là khi mở cửa hầm thì tất cả các thành viên còn sống trên bản đồ sẽ được thông báo vị trí và có thể họ sẽ đến cướp hầm. Vì thế hãy chắc chắn rằng đồng đội có đủ tài nguyên để phòng thủ. Nếu không thì nhớ dọn cho thật nhanh rồi cút ngay. Chúc anh em đổi đời thành công, đừng để lên voi xuống chó rồi đi ngủ không ngon nha. Phù địa sát hay còn gọi là Red Zone trong các tựa game Battle Royale. Tuy nhiên mình sẽ gọi theo cách đơn giản mà nhiều anh em hiện nay đang gọi đó là bùa. Bùa trong Naraka có giới hạn tổng cộng là 4 cái trong một trận đấu và chỉ có thể mua tại cửa hàng. Trong đó sẽ có 2 bùa xanh, 1 bùa tím và 1 bùa vàng với mức giá khác nhau. Mỗi loại bùa sẽ có thời gian tồn tại khác nhau. Bùa xanh sẽ hết thời gian trước khi bo 2 thu vào, bùa tím sẽ hết thời gian trước khi bo 3 thu và bùa vàng là bùa có thời gian lâu nhất. Nếu anh em là người chơi hệ bùa chú thì anh em có thể dùng tiền để mua bùa sớm và dùng trong những trường hợp như sử dụng trong combat để lấy lợi thế, sử dụng giữa combat để cứu đồng đội và dùng sau combat để giải tỏa áp lực khi team khác đến, hoặc là đơn giản chỉ là dùng để giữ thính hoặc lấy những vật phẩm cần thiết. Anh em cũng nên nhớ rằng cần một khoảng thời gian không bị tấn công để thả bùa và bùa chỉ kích hoạt nổ sau 15 giây nha. Nói thêm cho anh em đỡ bỡ ngỡ, cơ chế bùa này phụ thuộc vào nhân phẩm của anh em nên đừng cây cứu tại sao bùa mình nổ bây giờ trúng địch trong khi bùa nó nổ trúng mình 2 phát liên tục nha. Và nếu các bạn là người chơi hệ bùa thì mình có đề xuất cho các bạn là hãy đi chùa nhiều vào nhé. Trước khi hết video thì mình cũng xin chia sẻ rằng thật sự làm những cái video như thế này tốn rất là nhiều thời gian và công sức, nên mình mong là nhận được sự ủng hộ từ các bạn bằng một like và một đăng ký YouTube để mình có thêm động lực nha. Ok, vừa rồi là tất cả những gì mình có thể gói gọn và đầy đủ nhất có thể. Hy vọng nó sẽ giúp ích cho các bạn khi vừa tiếp cận từ game Naraka này. Các bạn có bất kỳ câu hỏi nào về game thì cứ để lại phần comment của YouTube nha. Mình sẽ tổng hợp và giải đáp trong các video sắp tới.
Bạn nào đang chờ đợi những video nâng cao hơn thì sắp tới sẽ có. Lý do là mình muốn đi từ những cái cơ bản nhất để các bạn dễ theo dõi hơn. Vì những kỹ năng nâng cao cần phải có sự kết hợp từ những kỹ năng như di chuyển, canh thời gian, vân vân. Nên các bạn thông cảm chờ đợi nhé. Cuối cùng thì xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi nhé. Thấy hay đừng quên like và sub giúp mình nhé. Bye bye.